Mỗi người đều có những khoảnh khắc không thích bản thân mình vào một thời điểm nào đó trong cuộc đời. Điều này có thể là do điều gì đó chúng ta đã làm, một khía cạnh nào đó của cơ thể, hoặc có lẽ chúng ta tin rằng mình không đủ tốt. Dù lý do là gì, việc không thích bản thân có nghĩa là chúng ta không hài lòng với chính mình. Có điều gì đó sai sót, thiếu thốn và không hoàn thiện về con người chúng ta. Những khuyết điểm mà chúng ta cảm nhận được khiến chúng ta cảm thấy không yên tâm. Điều này không phải lúc nào cũng tệ và có thể là khởi đầu của sự thay đổi theo hướng đúng đắn. Nhưng khi sự không thích bản thân tăng lên và kéo dài, nó trở thành căm ghét bản thân, sự căm ghét chính mình. Liệu sự căm ghét bản thân hay tự ghét mình có bao giờ thực sự mang tính xây dựng hay nó thường chỉ dẫn chúng ta đến bế tắc? Và có lẽ quan trọng hơn, liệu sự căm ghét bản thân có thường, nếu không muốn nói là luôn luôn, dựa trên một ảo tưởng? Sự căm ghét bản thân có thể từ từ len lỏi vào cuộc sống của chúng ta, bắt đầu từ những khoảnh khắc nhỏ của sự tự phê bình, tự nói với bản thân rằng chúng ta không đủ tốt hoặc đã thất bại ở một khía cạnh nào đó. Theo thời gian, những suy nghĩ này có thể phát triển thành sự ghê tởm sâu sắc, ảnh hưởng đến cách chúng ta nhìn nhận bản thân và vị trí của mình trong thế giới. Sự căm ghét bản thân không đến mà không có nguy hiểm, nhưng những lý do khiến chúng ta tự ghét có thể không chính đáng. Hơn nữa, sự căm ghét bản thân có thể thực sự là một biểu hiện của chủ nghĩa tự ái. Vậy tại sao chúng ta ghét chính mình? Có điều gì tốt đẹp trong sự căm ghét bản thân không? Và làm thế nào để chúng ta thoát khỏi nó? Video này sẽ khám phá vấn đề căm ghét bản thân. Nếu bạn muốn ủng hộ Hồ Nhật Hic et Nunc, hãy cân nhắc nhấp vào phần mô tả phía dưới video để mua những đầu sách mà tôi tham khảo để tạo video này. Cảm ơn bạn và hy vọng bạn sẽ thích video này. Tin rằng sự căm ghét bản thân là một động lực tốt cũng giống như nghĩ rằng sự tức giận là một cách hiệu quả để giải quyết vấn đề. Đôi khi nó có thể có hiệu quả và đôi khi nó cho chúng ta khả năng vượt qua những ranh giới mà chúng ta không dám vượt qua. Nhưng liệu sự tiến bộ đó có đáng với rủi ro và đau khổ đi kèm với sự căm ghét bản thân không? Trong khi nó có thể cung cấp một động lực tạm thời, hậu quả lâu dài thường vượt xa những lợi ích ngắn hạn. Sự căm ghét bản thân không được kiểm soát có thể gây ra những tác động đáng kể và lâu dài đối với sức khỏe tinh thần và thể chất của một người. Nó thường dẫn đến một vòng xoáy đi xuống, nơi những suy nghĩ trầm cảm nuôi dưỡng cảm giác vô giá trị. Sự căm ghét bản thân cũng liên quan đến các hành vi tự hủy hoại và tự hại, có vẻ ban đầu có vẻ mang tính xây dựng. Ví dụ, một người theo đuổi lối sống lành mạnh một cách ám ảnh có thể thực sự đang che giấu một rối loạn ăn uống, bắt nguồn từ sự ghê tởm sâu sắc với bản thân. Hoặc một người có vẻ tham vọng và chăm chỉ, có thể bị thúc đẩy bởi những cảm giác sâu sắc về sự thiếu sót, khiến anh ta dễ bị kiệt sức. Cuối cùng, sự căm ghét bản thân là một lực lượng hủy diệt làm cho con người khổ sở. Nó có thể dẫn đến nghiện ngập, cô lập, tự trừng phạt và thậm chí tin rằng thế giới sẽ tốt hơn nếu không có họ. Nhưng sự căm ghét bản thân này xuất phát từ đâu? Nguyên nhân của sự căm ghét bản thân rất phức tạp. Có nhiều lý do khiến chúng ta ghét chính mình. Chúng ta có thể đã nuôi dưỡng sự căm ghét bản thân như một hệ quả của việc bị bắt nạt. Ví dụ như dẫn đến việc chúng ta tin rằng mình thấp kém và có điều gì đó cực kỳ sai trái về bản thân. Chúng ta cũng có thể ghét chính mình vì chúng ta không tuân thủ các kỳ vọng xã hội về thành tích. Chúng ta cảm thấy như những kẻ thất bại. Hoặc có lẽ chúng ta ghét chính mình vì chúng ta tin rằng nhân loại khá đáng khinh và tốt hơn là chúng ta nên ngừng tồn tại hoàn toàn. Theo kinh nghiệm và quan sát của tôi, sự căm ghét bản thân phần lớn là một vấn đề cá nhân. Đó là sự căm ghét nhắm vào chính bản thân với bất kỳ lý do nào. Nó thường bắt nguồn từ cảm giác không đủ tốt và không đo được so với những người khác. Một câu chuyện cá nhân nhỏ. Sau nhiều năm thành công, lượt xem của kênh tôi đã giảm mạnh. Mặc dù tôi cố gắng duy trì tích cực, nhưng đã có những khoảnh khắc tối tăm trong quá trình suy giảm này. Trong những khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy xấu hổ. Phải chăng tôi là một kẻ thất bại? Mọi người sẽ nghĩ gì về sự sa sút của tôi? Tôi cảm thấy tức giận với chính mình vì những sai lầm mà tôi đã mắc phải. Tôi tự trách mình vì không làm việc đủ chăm chỉ, dù tôi đã khá kiệt sức gần đây.
Tôi bắt đầu nghi ngờ khả năng của mình và cảm thấy không đủ. Điều này bắt đầu làm ăn mòn sự tự tin của tôi. Tôi hiểu tại sao mọi người lại trải qua sự tự ghét vì thất bại. Tôi tin rằng sự căm ghét bản thân dựa trên thất bại là một trong những hình thức tự ghét phổ biến nhất hiện nay. Có sự xấu hổ, tội lỗi và tự trách vì những thiếu sót của bản thân. Có nỗi sợ bị đánh giá vì thiếu danh tiếng. Sự tự ghét có thể phát sinh từ thất bại không có gì đáng ngạc nhiên, xét từ nhu cầu đạt được thành công trong xã hội hiện nay. Điều mà triết gia Byung-Chul Han đã viết trong cuốn sách The Burnout Society mà tôi đã khám phá trước đây. Theo Han, chúng ta đã chuyển từ một xã hội kỷ luật sang một xã hội thành tích. Trong khi xã hội trước đây được điều hành bởi không và những kẻ tội lỗi là những người điên rồ và tội phạm, xã hội hiện tại, xã hội chúng ta đang sống, được điều hành bởi có và có thể vô hạn, và bao gồm những người thắng cuộc và thua cuộc. Không có gì ngạc nhiên khi nhiều người cảm thấy như những kẻ thất bại ngày nay. Trong mắt họ, họ đã không thành công. Họ không trở thành những doanh nhân thành đạt, triệu phú hoặc những gì môi trường của họ nói rằng họ nên trở thành. Họ tự gọi mình là kẻ thua cuộc, giống như xã hội gọi họ như vậy. Những thông điệp xã hội này có thể dẫn đến sự tự ghét. Cảm giác không đủ cũng có thể phát sinh từ những khía cạnh bẩm sinh mà chúng ta không thể thay đổi, hoặc ít nhất rất khó thay đổi. Khái niệm lookism xuất hiện ở đây. Lookism là sự thiên kiến và phân biệt dựa trên cách một người trông như thế nào. Đó là khái niệm rằng mọi người đối xử với nhau khác biệt dựa trên mức độ họ phù hợp với lý tưởng sắc đẹp của xã hội. Nói đơn giản, xã hội đối xử với người đẹp tốt hơn người xấu xí. Thực tế rằng, người đẹp thường có nhiều lợi thế hơn trong nhiều môi trường, có lẽ là đúng. Một khối lượng lớn nghiên cứu đã xác nhận điều đó. Mức độ lookism quyết định con đường cuộc đời của chúng ta là một câu hỏi còn tranh cãi và có rất nhiều thông tin sai lệch xung quanh chủ đề này mà chúng ta sẽ khám phá sau. Nhưng rõ ràng là một người cảm thấy thiếu sót về nhan sắc có thể dẫn đến sự tự ghét. Chúng ta có thể thấy sự tự ghét này với những người tự gọi mình là incel, viết tắt của Invisible Celibates. Nhiều người trong số đó khuyến khích nhau từ bỏ sự thân mật và gọi những người đàn ông xấu xí, thấp bé là loài cấp thấp. Liệu xã hội có phần trách nhiệm cho những cảm xúc này hay không là một chủ đề khác. Sự tự ghét cũng có thể xảy ra vì những hành vi trong quá khứ, những việc chúng ta đã làm mà chúng ta hối hận. Có thể đã có những lúc chúng ta làm bản thân xấu hổ. Chúng ta có thể đã đối xử tồi tệ với người khác, kể cả những người chúng ta yêu thương. Chúng ta có thể đã là những kẻ hèn nhát. Có thể chúng ta đã trốn tránh khi chúng ta nên đứng vững, điều này vẫn ám ảnh chúng ta. Vì vậy, chúng ta mang theo những trải nghiệm trong quá khứ, xác định với chúng, tự trừng phạt bản thân và để những ký ức này làm phiền tâm trí, gánh nặng với tội lỗi và xấu hổ. Một số người thậm chí từ chối hạnh phúc của mình vì những sai lầm đã xảy ra trong quá khứ. Điều này có vẻ cao cả, nhưng liệu đó có phải là cách xây dựng để đối phó với quá khứ không? Sự tự ghét cũng có thể xảy ra vì cách chúng ta đã bị đối xử trong quá khứ. Chúng ta có thể tự trách vì bị bắt nạt. Chúng ta có thể đã nội tâm hóa những gì mà kẻ bắt nạt đã làm và nói, và tin thật sự rằng chúng ta kém hơn những người khác. Cha mẹ của chúng ta có thể đã đối xử tồi tệ với chúng ta, và chúng ta có thể cũng trách mình vì điều đó. Ý tôi là, việc người khác đã dẫm lên chúng ta và đối xử với chúng ta như cặn bã, chắc chắn phải có lý do, phải không? Vì vậy, chúng ta đơn giản chấp nhận rằng chúng ta là người kém cỏi, xứng đáng bị khinh bỉ, không xứng đáng được yêu thương. Thường thì, chúng ta thể hiện sự tự khinh bỉ này với thế giới qua cách chúng ta đối xử và mang theo chính mình. Điều thú vị là sự tự ghét có một yếu tố tự kỷ, vì có vẻ như có một sự tập trung mãnh liệt vào bản thân, dù là những khía cạnh không mong muốn của bản thân. Khi chúng ta nghĩ về nó, sự tự ghét là một trạng thái tự mãn. Đầu tư của chúng ta vào chính mình là quá lớn đến nỗi nó dẫn chúng ta đến những cảm xúc ghê tởm và tuyệt vọng này, chỉ vì cách chúng ta nhìn nhận về bản thân, đặc biệt là những gì sai với bản thân. Khi chúng ta dành nhiều thời gian trong trạng thái tự ghét, đáng để hỏi, liệu tôi có quan trọng đến mức tôi nên tập trung nhiều năng lượng tinh thần vào bản thân không? Khi tự ghét, chúng ta tham gia vào một nghịch lý thú vị. Chúng ta ghét chính mình, trong khi sau đó lại mê đắm những phần của bản thân mà chúng ta ghét. Thật thú vị phải không?
Ví dụ, hãy xem sự tự ghét như là hậu quả của việc đã làm bản thân xấu hổ. Hãy để tôi chia sẻ một giai thoại. Hãy trở lại thời điểm tôi 18 tuổi, khi tôi mới vào đại học, phải trình bày một bài thuyết trình ngắn trước vài trăm người. Mặc dù tôi rất lo lắng, tôi đã bị tê liệt và làm trò hề trước mặt mọi người. Khán giả đã phản ứng với một cái "Ow" thông cảm. Điều này là một trải nghiệm xấu hổ. Ký ức này đã ám ảnh tôi nhiều năm, tôi vẫn cảm thấy nhột nhạt khi nghĩ lại về nó. Tuy nhiên, tôi dám cá rằng không một người nào trong khán giả đó nhớ đến bài thuyết trình ngắn của tôi. Và nếu có ai nhớ, người đó có thể không ghét, chưa nói đến việc căm ghét tôi vì điều đó. Không chỉ vì sự lo lắng trong một bài thuyết trình không phải là lý do để ghét ai đó, mà còn vì 5 phút tôi làm trò hề có lẽ không quan trọng lắm. Có thể, đó đã là một khoảnh khắc định hình cuộc đời tôi, nhưng đối với thế giới lớn hơn, nó khá không đáng kể. Vậy tại sao tôi lại tiếp tục tự trách mình vì trải nghiệm đó trong nhiều năm? Tại sao nhiều người tự ghét bản thân lại tự ám ảnh về những việc họ đã làm, những điều họ đã nói, ngoại hình của họ và những thành tựu mà họ không đạt được? Có một bài tập của triết lý Stoic tên là Tầm nhìn từ trên cao mà tôi đã làm một video về trước đây. Tầm nhìn từ trên cao cho phép chúng ta nhìn nhận bản thân và cuộc sống của chúng ta từ một góc độ vũ trụ. Nếu chúng ta nhắc nhở bản thân về việc chúng ta nhỏ bé và không quan trọng như thế nào giữa hàng tỷ thiên hà, sự thật có thể cuối cùng sẽ đến với chúng ta. Những điều chúng ta ghét bản thân vì chúng là không quan trọng. Khi chúng ta rời khỏi góc nhìn vũ trụ và trở về mức độ cơ sở, với kinh nghiệm con người về thời gian, môi trường xung quanh và các mối quan hệ của chúng ta, hoặc sự thiếu vắng của chúng, thật dễ dàng để rơi vào tự ghét một lần nữa. Chúng ta có thể vẫn thấy thất bại hoặc những người xấu xí khi nhìn vào gương. Chúng ta có thể vẫn thấy nhiều thiếu sót của mình. Mặc dù một số lỗi và thiếu sót này là đúng, nhưng liệu chúng có phải là lý do để tự ghét bản thân? Hơn nữa, chúng ta có phải đang nhận thức lỗi lầm của mình quan trọng hơn thực tế không? Và ý nghĩa mà chúng ta gán cho những lỗi lầm này là gì? Ví dụ, nếu chúng ta gặp thất bại trong kinh doanh hoặc trượt kỳ thi, liệu điều đó có thực sự định nghĩa chúng ta là không đủ hay định mệnh phải thất bại? Nếu chúng ta không đạt tiêu chuẩn sắc đẹp xã hội, liệu điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ không bao giờ tìm thấy tình yêu? Điều đó có nghĩa là chúng ta là những sinh vật hèn kém. Như thể việc kết thúc dòng dõi của chúng ta mang lại lợi ích cho nhân loại. Suy nghĩ méo mó thường là nguồn gốc của sự tự ghét. Những người tự ghét bản thân, đặc biệt là những người chìm đắm trong đó, thường chọn lọc thông tin ủng hộ sự tự ghét của mình. Họ thích chìm đắm trong các phòng vang vọng cùng với những người tự ghét khác, trao đổi và khuếch đại thông tin được chọn lọc kỹ lưỡng làm nhiên liệu cho sự tự ghét của họ. Người tự ghét bản thân là một ví dụ điển hình của điều này. Mặc dù có thể có một số sự thật trong những gì họ tuyên bố về ngoại hình và sở thích trong thị trường hẹn hò, quan điểm của họ về thực tế trở nên lệch lạc bằng cách phóng đại những thông tin hỗ trợ quan điểm của họ, trong khi loại bỏ bất cứ điều gì mâu thuẫn với chúng. Ví dụ, khi một người phụ nữ chọn một người đàn ông đẹp trai hơn một người đàn ông kém đẹp hơn, đó là bằng chứng rằng đã kết thúc cho những sinh vật hèn kém. Nhưng khi một chàng trai không đẹp nhưng có bạn gái hấp dẫn được chỉ ra, họ bác bỏ bằng cách giả định anh ta phải giàu có hoặc là một ngoại lệ của quy tắc. Vậy, liệu các lý do mà chúng ta dựa vào để tự ghét bản thân có thực sự hợp lý không? Chúng ta có phải đang dựa vào thông tin sai lệch để tự ghét mình? Chúng ta có phải giữ sự tự ghét vì quan điểm méo mó về thực tế không? Nếu ví dụ, chúng ta trượt kỳ thi lái xe, điều đó có nghĩa là chúng ta là những kẻ thất bại không thể làm gì. Chưa nói đến việc có thể lái xe, hay nó có nghĩa là chúng ta chưa có đủ thực hành để điều khiển một phương tiện và tham gia giao thông. Hoặc nếu chúng ta không đáp ứng tiêu chuẩn sắc đẹp xã hội, điều đó có nghĩa là chúng ta là những sinh vật hèn kém. Hay nó chỉ đơn giản là chúng ta thiếu ở một lĩnh vực mà xã hội đánh giá sắc đẹp của chúng ta, mà không làm giảm giá trị vốn có của chúng ta, khả năng của chúng ta trong các lĩnh vực khác, hoặc khả năng của chúng ta để hạnh phúc. Giả sử chúng ta có cái nhìn hợp lý về những phẩm chất và thiếu sót của chúng ta. Giả sử chúng ta thực sự có những khuyết điểm, mọi người đều có.
Giả sử chúng ta thực sự có quá khứ không đẹp đẽ và chúng ta không may mắn trong sổ số di truyền về ngoại hình, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Chúng ta có lựa chọn nào ngoài việc nằm trên ghế sofa tự ghét bản thân? Nếu sự tự ghét chiếm hữu bạn, có còn hy vọng không? Có cách nào để tiến lên phía trước không? Có nhiều điều chúng ta có thể thay đổi về tình trạng của mình. Chúng ta có thể thay đổi cách chúng ta trông như thế nào đến một mức độ nhất định. Chúng ta có thể đạt được những điều hoặc chuyển đến một nơi khác. Chúng ta có thể hành động trong hiện tại để có một tương lai tốt hơn. Chúng ta có thể tập thể dục, ăn uống lành mạnh hơn và trở nên hào phóng và tử tế hơn. Nhưng có nhiều điều chúng ta không thể thay đổi. Chúng ta không thể thay đổi quá khứ. Các hoàn cảnh bên ngoài của chúng ta về cơ bản là ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Đối với phần lớn, chúng ta không thể thay đổi cách chúng ta trông như thế nào. Chúng ta không thể thay đổi nơi chúng ta đã đến từ đâu. Chúng ta không thể thay đổi những sai lầm mà chúng ta đã mắc phải. Chúng ta không thể thay đổi những gì người khác đã nói và làm với chúng ta trong quá khứ. Vậy, chúng ta đối phó với sự tự ghét vì tất cả những điều này như thế nào? Từ góc độ Stoic, vấn đề không phải là hoàn cảnh của chúng ta. Vấn đề là sự tự ghét. Sự tự ghét là một phản ứng đối với hoàn cảnh. Nó phát sinh từ những suy nghĩ của chúng ta về những gì đang xảy ra. Do đó, khi bạn ra ngoài thế giới, bạn sẽ gặp nhiều người có hoàn cảnh tồi tệ hơn bạn nhiều, nhưng không có dấu hiệu của sự tự ghét trong những người này. Nếu có một điều tôi đã học được từ các chuyến đi của mình, đó là mọi thứ đều tương đối, có những cách nghĩ và nhìn nhận cuộc sống hoàn toàn khác nhau. Tôi đã gặp những người, theo lý tưởng của xã hội thành tích phương Tây, sẽ được coi là những kẻ thất bại hoàn toàn. Tuy nhiên, họ là những người hạnh phúc nhất mà tôi từng thấy. Và nếu bạn nghĩ rằng bạn là một sinh vật hèn kém, không xứng đáng sống, hãy đi du lịch, thăm các không gian công cộng và xem có bao nhiêu người không đẹp và thậm chí xấu xí đang có mối quan hệ và chỉ đang sống cuộc sống của họ. Họ có thể thậm chí còn khá hạnh phúc. Sự tự ghét là chuyện gì? Nó có phải là phản ứng thái quá với cuộc sống không? Mục đích của trạng thái tự chìm đắm vào tất cả những ý tưởng, suy nghĩ và cảm xúc liên quan đến những sự thiếu hụt mà chúng ta cảm nhận được là gì? Liệu có cách sống mang tính xây dựng hơn không? Epictetus, triết gia Stoic, đã lập luận rằng một người được giáo dục kém thì đổ lỗi cho thế giới, một người mới bắt đầu học thì đổ lỗi cho chính mình, nhưng một người được giáo dục tốt thì không đổ lỗi cho thế giới, cũng không đổ lỗi cho chính mình. Epictetus không phủ nhận rằng những sai lầm của chính mình có thể gây ra bất hạnh và rằng chúng ta không nên học hỏi từ chúng. Chính sự đổ lỗi là vấn đề. Sự tự đổ lỗi không mang tính xây dựng. Nó là không hợp lý. Đây không phải là trạng thái hữu ích để ở trong. Chúng ta cố gắng đạt được điều gì bằng cách chỉ trích bản thân vì những lỗi lầm và khía cạnh không mong muốn của mình. Một lần nữa, từ góc độ Stoic, vấn đề là sự đổ lỗi, không phải các sự kiện. Tôi sẽ mở rộng quan điểm này ra sự tự ghét. Khi sự tự ghét chiếm hữu bạn, hy vọng không tìm thấy trong hoàn cảnh mà là cách bạn liên hệ với chúng. Bạn có thể ghét thế giới, bạn có thể ghét bản thân, nhưng bạn thực sự đạt được điều gì từ việc đó? Cảm ơn bạn đã xem.